Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món gà chiên sả ớt lạ miệng và rất ngon. Gà giòn thơm thấm vị, ăn kèm với sả chiên giòn và lá chanh thơm phức. Món này ăn với cơm cũng ngon, mà làm món nhắm thì càng tuyệt nha. Mời các bạn cùng vào bếp làm món ăn này với mình nha. Các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Nguyên liệu để làm món này thì mình dùng đùi gà. Các bạn có thể dùng đùi gà đã lóc xương sẵn hoặc là ức gà để làm sẽ tiện hơn nha. Bây giờ mình sẽ lóc xương cái phần đùi gà này. Vì chút nữa mình sẽ cắt thịt thành từng khối vuông nên mình sẽ xé giữa đùi gà. Dùng dao cắt phần gân ở phần đầu xương, từ từ lóc lên phía trên. Cuối cùng thì mình cắt rời cái phần gân thịt ở phía bên này ra. Xong rồi đó các bạn, cách lóc xương cũng rất nhanh và dễ ha. Tiếp theo thì mình cắt thịt đã lóc thành những khối vuông, cạnh khoảng 2 cm như thế này. Cắt mỗi miếng kèm da gà để mình chiên lên cho giòn nha. Mình tiếp tục làm tương tự cho đến hết. Mình cho thịt gà qua thố này. Bây giờ mình sẽ đi sơ chế các nguyên liệu thơm. Đầu tiên là sả cây. Nhớ lựa sả cây còn non, chiên sẽ không bị dai đó các bạn. Cắt thành từng lát mỏng như thế này. Tỏi này thì mình cắt lát, rồi mình băm nhuyễn ra. Ở đây thì mình có thêm lá chanh tươi. Mình xé nhỏ để khi chiên xào với thịt gà, lá chanh sẽ dậy mùi và thấm vào thịt gà thơm lắm luôn. Chỗ gà này mình rắc đều khoảng 2 muỗng canh bột chiên giòn, vừa rắc vừa trộn cho đều, cho thịt gà áo một lớp mỏng ha. Tiếp theo thì mình chiên gà, cho dầu vào chảo và đợi dầu nóng thì mình cho thịt gà vào chiên giòn nha. Chiên cho đến khi thịt gà vàng giòn như thế này là được. Mình vớt ra và để trên đĩa cho ráo dầu. Sau đó thì mình áo bột chiên giòn lên sả cắt lát luôn. Tiếp tục dùng chảo dầu đang còn nóng thì mình cho sả vào chiên giòn. Chiên trên lửa vừa cho đến khi thấy sả gần chuyển màu vàng thì mình tiếp tục cho ớt khô và lá chanh vào chiên nhanh. Khi thấy sả chuyển màu vàng giòn thì mình tắt bếp và nhanh tay vớt tất cả ra nha. Đổ ra một cái rây lọc nè. Phần dầu chiên này rất là thơm tinh dầu sả và chanh á, nên các bạn có thể giữ lại để mình làm cho các món xào khác nha. Cuối cùng mình cho vào chảo khoảng 1 muỗng canh dầu và mình cho tỏi vào phi. Hạ lửa nhỏ và mình cho vào đây 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng canh rưỡi nước mắm, 1 muỗng cà phê bột nêm, 1 muỗng canh tương ớt, nửa muỗng cà phê ớt bột paprika, thêm vào 4 muỗng canh nước. Hòa tan tất cả các gia vị với nhau. Mình mở lửa trở lại cho nước sốt sôi lên. Sau đó thì mình cho thịt gà đã chiên giòn vào. Đảo đều cho đến khi nước sốt áo đều vào gà. Thì mình cho sả chiên giòn cùng ớt khô và lá chanh vào luôn. Đảo đều rồi tắt bếp. Hoàn thành rồi đó các bạn. Mình dọn ra đĩa và thưởng thức thôi. Món gà chiên sả ớt thơm lừng luôn các bạn ơi. Mùi tinh dầu chanh sả rất là hợp với gà, lại có thêm vị mặn ngọt của nước mắm, rất bắt cơm luôn đó nha. Thịt gà chiên giòn giòn, ăn với sả chiên giòn ngon hết sảy luôn. Món này là món nhắm cũng rất là hợp.
Chúc các bạn thành công với món gà chiên xả ớt này nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký và biểu tượng cái chuông để đón xem nhiều video mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.